trong quá trình trị sẹo, cắt đáy sẹo thì làm 1 lần, 2 lần hay là buổi nào cũng làm cắt đáy sẹo? Thế thì nhiều bạn hỏi như vậy bởi vì một số bạn sau khi đã tham khảo trên mạng nhìn vào các cái trường hợp mà cắt đáy sẹo xong thì nó rất là xấu, nó bầm, nó tím, rồi nó màu đỏ, màu thâm, rất là xấu. Thì trong quá trình điều trị sẹo rỗ cho các bạn và những người đạt được cái hiệu quả cũng như cái quy trình hiện tại bây giờ mà tôi đang áp dụng ấy, thì quá trình cắt đáy sẹo, tách xơ sẹo thì thông thường chúng ta chỉ làm 1 lần, và thường trong những buổi đầu tiên sẽ là những buổi mà cắt đáy, tách đáy xơ sẹo ra. Còn trong các buổi thứ hai còn lại là chúng ta sẽ sử dụng các phương pháp để cảm ứng collagen. Vậy thì trong hầu hết tất cả các trường hợp chúng ta chỉ áp dụng cắt đáy sẹo 1 lần thôi các bạn nhé. Một số trường hợp ấy thì nếu mà kỹ thuật của người cắt mà không có chuẩn, cắt tách cái đáy sẹo nó không được giải phóng hoàn toàn ra mà nó bị sơ dính một chút này, thì lần thứ hai sau đó tầm khoảng 2 đến 3 buổi, tức là cách ra thì các bạn hoàn toàn có thể là cắt lại, nhưng mà không phải hầu hết tất cả các sẹo mà chỉ một vài cái nốt sẹo thôi. Laser CO2 điều trị sẹo rỗ, sẹo lõm thì nên làm bao nhiêu buổi? Đấy, thế thì câu hỏi này cũng là một câu hỏi nhiều bạn quan tâm, bởi vì chúng ta biết là hiện tại bây giờ rất là nhiều công nghệ cao được áp dụng trong điều trị sẹo rỗ, sẹo lõm, và laser CO2 là một điển hình. Chúng ta biết là cái chi phí để điều trị một lần laser CO2 thì phần lớn khá là cao, có thể tầm từ 3, 5, thậm chí đến 10 triệu một lần, tùy vào từng cơ sở. Tuy nhiên là không phải là buổi nào chúng ta cũng đi bắn, chúng ta cũng làm laser CO2 thì có thể đạt hiệu quả đâu, mà laser CO2 thông thường nó sẽ áp dụng vào các cái buổi như thế này. Thứ nhất là các cái buổi để kích thích tăng sinh collagen thì thông thường có thể áp dụng trong 1 cho đến 2 buổi trong quá trình mà xen kẽ với lại lăn kim, phi kim để kích thích cái đáy sẹo đầy lên. Thứ hai là laser CO2 có thể làm trong cái buổi phá xơ sẹo, có nghĩa là trong trường hợp buổi đầu tiên nếu bạn có cái dạng sẹo đáy nhọn, sẹo ice scar hay những cái dạng sẹo mà nó li ti, nó sát nhau thì các bạn hoàn toàn có sử dụng laser CO2 có thể kết hợp với lại chấm TCA để phá vỡ, ăn mòn, đốt bay cái đáy sẹo đi. Còn các trường hợp còn lại như là có thể là cái đáy sẹo trong buổi, là cái cạnh sẹo trong buổi cuối cùng để cho cái sẹo và cái da lành nó được đều hơn thì thông thường là có thể là mất tầm khoảng 2 cho đến 3 buổi để làm laser CO2 hoặc CO2 fractional trong cái quá trình điều trị sẹo rỗ, sẹo lõm thôi. Còn không phải tất cả các buổi các bạn cũng cần phải điều trị laser CO2 đâu, nên là các bạn chú ý nhé. Sẹo lõm, sẹo rỗ do mụn trứng cá, do thủy đậu để lại thì sau bao lâu thì cái sẹo đó, nếu chúng ta không điều trị sớm thì sau bao lâu cần phải cắt, cần phải tách đáy xơ sẹo? Thì thông thường các bạn để ý rằng là cái đáy sẹo của các bạn nó bị lõm xuống sau thủy đậu, sau mụn ấy, thì tầm khoảng từ 4 cho đến 6 tháng là nó bắt đầu có cái xơ đáy sẹo nó bị già, hay nói đơn giản là nó ổn định, nó bị xơ chắc rồi. Thì trong trường hợp mà cái đáy sẹo đấy nó có cái màu không còn đỏ nữa, nó giống với cái màu của da lành, thì khi đó nếu các bạn đi điều trị thì buộc các bạn sẽ phải cắt để tách cái đáy sẹo nó ra. Còn nếu trong trường hợp mà thông thường dưới 3 tháng thì đối với các cái sẹo này, cái đáy sẹo nó còn ửng đỏ, màu hồng, thì các bạn đi điều trị sẹo thì cũng chỉ cần là có thể tiêm meso, các cái chất tăng trưởng vào để cho sẹo nó tăng sinh lành nhanh hơn, đầy nhanh hơn, hoặc là dùng phi kim, lăn kim vào vùng đó kết hợp với lại chất tăng trưởng để nó đầy lên thôi. Còn khi mà đã cái đáy sẹo nó đã sơ, nó đã trắng, nó đã đều màu với màu da rồi thì buộc các bạn sẽ phải cắt cái đáy sẹo, và thông thường từ 4 cho đến 6 tháng trở đi là các bạn khi điều trị đã cần phải tách đáy xơ sẹo rồi nhé. 100% các bạn không nghe nhầm đâu. Tôi sẽ chia sẻ với các bạn một cái cách để điều trị sẹo rỗ đầy 100%, và sau khi nó đầy xong tầm khoảng từ 4 đến 6 tháng, cái màu của cái sẹo bạn sẽ không còn nhìn thấy ở đâu là vết sẹo, ở đâu là da lành nữa. Thì bây giờ hoàn toàn có thể làm được cái phương pháp này, đặc biệt là khi chúng ta làm bằng cái phương pháp là cắt đáy sẹo vi điểm, giữ lại vạt da, sau đó thì đệm và làm đầy, nâng cái đáy sẹo lên bằng sợi sinh học tự thân của chúng ta. Tuy nhiên câu này các bạn sẽ hơi hụt hẫng, tuy nhiên không phải tất cả loại sẹo đều có thể làm được, mà chỉ có một vài loại sẹo thôi. Có thể kể ra là thứ nhất là cái dạng sẹo teo mô riêng lẻ, nhưng mà cái đáy sẹo của nó còn giữ được cái vạt da, tức là cái cấu trúc da lành bình thường. Cái dạng thứ hai là dạng sẹo thủy đậu, khi mà cái da của đáy sẹo nó đã gần như nó đều, nó trắng giống như cái da lành vùng xung quanh thì các bạn hoàn toàn có thể làm được. Còn phần lớn hầu hết các dạng sẹo khác các bạn có thể làm đầy nó 80-90%, nhưng nếu mà đáy sẹo nó đã là mô sẹo rồi, nó không còn cấu trúc của da lành nữa thì cũng không thể nào biến mất được. Nó chỉ đầy lên thôi chứ nó không biến mất được đâu nha các bạn nhé. Ok, đấy là câu trả lời cho những bạn hỏi tôi về việc
sẹo rỗ có thể biến mất hoàn toàn 100% không? Câu trả lời là có, nhưng mà một số thôi.